Ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock M2P cũng như là tựa game Royal Kingdom nha. Đây là top 10 người chơi có lượng kill point cao nhất game vào năm 2025. Chỉ riêng 10 người chơi này thôi đã có tổng điểm tiêu diệt lên tới là 817 tỷ điểm tiêu diệt rồi các bạn. Tức là cao với có thể là bằng một liên minh seed A hoặc là 2-3 liên minh seed thấp luôn đấy. Thì chợt khi mà mình thấy cái top 10 này ấy, mình mới có một cái suy nghĩ trong đầu, đó là liệu không biết là vài năm nữa những người chơi này họ sẽ đạt được lượng kill point bao nhiêu. Nhưng mà mình không thể nào mình biết trước tương lai được, nên là hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những cái bot ở trong quá khứ. Đấy, chúng ta sẽ xem là liệu ở cách đây 3 năm rưỡi nha anh em, vào năm 2021 thì top 10 người chơi có điểm cao nhất vào lúc đó họ là những ai và bây giờ họ ra sao nha các bạn. Không để mất quá nhiều thời gian của anh em, chúng ta sẽ đến với top 10 nhá. Top 10 ở đây thì chúng ta sẽ có là Bunny nha anh em, với một cái ID là 1782154. Vào thời điểm đó thì các bạn thấy là game vẫn đang còn khá là cũ đúng không? Các bạn còn chưa có cái số Kingdom ở bên cạnh luôn đấy, chúng ta chỉ có số ID thôi. Và kill point của Bunny thời điểm đó nhá là 12 tỷ 5 với sức mạnh á, là 502 triệu nhá anh em. Các bạn cũng có thể nhìn thấy là chất lượng kill T4 và T5 của Bunny cũng rất là tốt. Khi mà T5 vào thời điểm đó Bunny đã đánh được là 432 triệu rồi, và T4 là 416 triệu nha. Và đương nhiên nhắc tới Bunny ấy thì người ta sẽ nghĩ đến là một bot rất là điên đúng không? Một thủ lĩnh khét tiếng của Kingdom 1254. Đó, ông này ông swarm cực kỳ cháy luôn các bạn. Tức là vào KVK đánh hết lính, xong rồi hết KVK sau lại luyện lên tiếp. Nên là các bạn thấy là chỉ số death của Bunny cách đây 3 năm đã rất khủng khiếp rồi. 94 triệu death nha các bạn. Với tài nguyên thu thập chỉ có 9 tỷ thôi. Và cái lượng tài nguyên hỗ trợ là 19 tỷ 3. Vậy thì hiện tại cái nick của Bunny ra sao? Thì sau khi mình nhập số ID của Bunny vào trong cái mục tìm thống đốc ấy, thì mình rất là bất ngờ luôn các bạn, khi mà tài khoản này hiện tại sức mạnh chỉ còn có 77 triệu 6 thôi, và đang ở Kingdom 1188 nhá. Tức là bây giờ đang thuộc về tay người Hàn Quốc rồi. Và kill point hiện tại là 31 tỷ điểm tiêu diệt nha. Tuy nhiên thì chất lượng tiêu diệt cũng đã được cái nick này giấu đi. Và đây chính xác là nick của Bunny nha các bạn. Sức mạnh chỉ còn 77 triệu thôi. Thông tin thêm này, các bạn có thể thấy là sức mạnh tối đa 554 triệu. Và cái con số death ấy nó đã cải thiện rất là nhiều vào cái năm 2021 rồi. Thực ra thì cái death này chắc là phần nhiều tới từ lúc mà Bunny vẫn còn chơi game cơ, nên là nó mới lên được con số là 254 triệu lính. Đấy là đã nghỉ game một khoảng thời gian cũng khá là lâu nha các bạn. Tài nguyên thu thập từ thời điểm đó cũng tăng lên được thêm 6 tỷ tài nguyên này. Và hỗ trợ tài nguyên thì rất là lớn ha, 81 tỷ tài nguyên. Đó thì Bunny thì có nhiều giai thoại lắm. Ví dụ Bunny đánh nhau với Bot Giang này, Bunny đánh nhau với lại Johnny, rồi Bunny đánh nhau. Nói chung là đánh với Bot Giang hình như là lớn nhất đấy nhờ. Cái trận đấu của Bunny Bot Giang là kiểu hai ông đánh về mo đấy, thật sự là cực kỳ chiến nha anh em. Đó thì cái nick này bây giờ thì vẫn được sở hữu, nói chung là bởi một người chơi Hàn Quốc. Mình chỉ không biết là liệu cái nick này có còn đầu tư nữa hay không thôi, tại vì đổi tên thành LV với lại hai chữ Hàn như này mình không biết đọc tên là cái gì anh em ạ. Người chơi tiếp theo ở trong video ngày hôm nay chúng ta có là Wild Lover nha. Ở đây là một bot Hàn Quốc nha anh em. Và cũng tình cờ là đợt trước khi mà mình bay sang 2755 á, thì có một cái bot nữ người Mỹ đã mua lại nick Wild Lover này. Đó, lát nữa chúng ta hãy cùng xem là liệu cái nick này có còn thuộc sở hữu của bot nữ đó hay không. Vào thời điểm năm 2021 ấy, thì Wild Lover cũng có lượng sức mạnh rất là khủng ha, 409 triệu rồi, với kill point là 13 tỷ rưỡi. ID đầu 4 có nghĩa là cũng trẻ hơn cái nick của mình đấy. Về chỉ số death thời điểm đó chúng ta có là 42 triệu 3 nha. Thu hợp tài nguyên 7 tỷ 6 này, và hỗ trợ tài nguyên là 46 tỷ 9. Thì cái bot nữ ấy mà đã mua lại cái nick Wild Lover này cũng là một bot nữ cực kỳ chịu chi nha anh em. Đó, hiện tại thì nếu mà mình không nhầm thì bot đang ở Kingdom 1381 và đang đánh seed thấp thì phải. Chúng ta sẽ cùng tra số ID ở trong game để xem nhá. Và đây thì cái nick của Wild Lover sau khi mình tìm ID ấy thì cũng hiện lên đây vẫn là cái nick bot nữ nha anh em. Và mình nhớ hơi nhầm một tí, không phải là Kingdom 1381 mà là một Kingdom 1371 nha. Tiêu diệt hiện tại là 48 tỷ 1 này, với sức mạnh là 178 triệu. Đây là bot nữ nha anh em, cũng rất là chịu chi luôn. 1371 hiện tại là một Kingdom seed thấp đó, cũng mới gọi là làm lại từ cái đợt mà 2755 giải tán thôi. Hiện tại sức mạnh 7 tỷ 2 này, có một mặt trăng và quà 31 rồi. Chúng ta cùng xem về cái lượng death nha. Thì death hiện tại lên tới con số là 224 triệu và sức mạnh tối đa là 515 triệu. Mình cũng không chắc là cái lượng sức mạnh và chết này ấy, nó tới từ chủ cũ hay chủ mới. Nhưng mà cái bot mới này ấy, cũng là một bot rất chiến nha. Nói chung là cũng nạp nhiều lắm. Nên là có thể nói là cái nick của Wild Lover ấy vẫn đang
khá là mạnh ở trong game. Đấy, điểm tiêu diệt 48 tỷ cũng là cực kỳ khủng bố nha các bạn. Chúng ta đến với tài khoản thứ 3. Đây là một nick có tên là AduMG. Sức mạnh cũng cực kỳ cao luôn, 390 triệu với điểm tiêu diệt 13 tỷ 7. Nói thật với anh em là cái tên này đối với tôi thấy nó cũng hơi lạ. Mình cũng chưa bao giờ mình nghe cái nick này luôn. Ở liên minh đó là 23OL nha, thật sự là mình không nhớ cái liên minh này lắm. Đó, kill point rất là cao và sức mạnh cũng khủng ha. 3 ông đầu tiên là sức mạnh toàn mấy trăm triệu mà cách đây mấy năm rồi đấy. Và ở phần thông tin thì các bạn cũng thấy đó là sức mạnh tối đa lên tới là 523 triệu nha. Chết là 80 triệu các bạn. Thu hợp tài nguyên 12 tỷ 8 và hỗ trợ tài nguyên 33 tỷ. Ở cái nick này thì mình hoàn toàn không biết thông tin gì luôn ấy, nên là mình sẽ cùng tìm nick ở trong game để xem là hiện tại ai sở hữu nhá. Mình cực kỳ tò mò luôn, không biết các bạn như thế nào. Hóa ra cái nick này sau khi mình tìm một hồi ra thì lại nick ở 2975 các bạn. Nick này hiện tại là nick của bot Quan bên 75DC nha. Wow, rất là thú vị ha. Điểm tiêu diệt hiện tại là 44 tỷ 6 này, sức mạnh 117 triệu. Và phần thông tin thêm thì các bạn thấy là chết cũng tăng lên là 178 triệu rồi. Sức mạnh tối đa rất là cao, 523 triệu này. Hỗ trợ tài nguyên 158 tỷ và thu hợp tài nguyên 18 tỷ rưỡi nha. Bây giờ mình mới thấm cái câu người ta hay nói là xa tận chân trời mà gần ngay trước mắt, đúng không? Cứ không biết cái ông AduMG ấy là ông nào, hóa ra lại bây giờ chủ mới lại ở ngay 2975 luôn. Đấy, kề vai sát cánh chắc phải được 4-5 cái cây VK rồi anh em. Rồi nick tiếp theo chúng ta có là Alexander của Kingdom 1623 nha các bạn. Đây thật sự cũng là một huyền thoại làng rock đấy, một trong những bot có thể nói là gồng gánh Kingdom 1623 rất là mạnh nha. Sức mạnh ở đây chúng ta thấy là 150 triệu này với điểm tiêu diệt là 14 tỷ 3. Bắt đầu là pao có vẻ thấp xuống này ha. Về chỉ số thì chúng ta có sức mạnh tối đa này là 258 triệu, chết 64 triệu, thu hợp tài nguyên rất là ít ha, chỉ có 4 tỷ 3 thôi. Và hỗ trợ tài nguyên là 54 tỷ. Ở nick này thì mình cũng chỉ có ấn tượng là hồi đấy 1623 thì ông này ông hình như còn có 2 bot đấy. Mình nhớ là 1623 có 2 bot vào thời điểm đó khá là mạnh. Mình chỉ nhớ mỗi ông Alexander thôi, kiểu như ông này là đầu tàu bên đó. Mình rất là tò mò là không biết là nick này hiện tại như nào. Chúng ta cùng xem ở trong game. Vâng, và khi mình tìm cái ID của cái nick Alexander ấy thì cũng ra một nick cũng quen mặt đối với mình luôn. Đó là ông Fosa nha các bạn. Mình đã từng có cơ hội va với ông này khi mà cái nick này còn ở Kingdom 2605 rồi. Đấy, từng va rồi. Ông này nói chung là gáy cũng khá là khét đấy. Và điểm tiêu diệt hiện tại tăng rất là nhiều ha, 62 tỷ 6 điểm tiêu diệt. Chắc chắn đây là một trong những nick có kill point cao nhất của game rồi. Và về thông tin thêm thì sức mạnh tối đa mình thấy là không có thay đổi nhiều so với cái thời điểm cách đây 3 năm. Hình như là y nguyên rồi đấy, 258 triệu. Chết cũng tăng rất là nhiều nha, lên 169 triệu rồi. Thu hợp tài nguyên cũng lên 27 tỷ 4 và hỗ trợ tài nguyên lên 224 tỷ. Có lẽ là bao nhiêu speed thì cái nick này đã sử dụng để đánh lên kill point hết rồi nha các bạn. Hiện tại thì nick Fosa này đang ở Kingdom 1029 thì đấy là một Kingdom seed thấp nha, một cái team cũng khá là nhiều bot nạp nhiều đấy, cũng toàn thấy triệu game ngồi seed thấp mà nhìn trong người toàn triệu game thôi. Quả 36 4 sao nha. Người chơi tiếp theo nằm trong top kill point của game thì có thể nói là lão tướng nha các bạn, lão tướng Ahmad Aziz nha. Cách đây 3 năm á, thì cái nick này đã nằm trong top kill point của game rồi và hiện tại vẫn đang cực kỳ gọi là vững vàng nha anh em, đúng với chất gọi là lão tướng của game luôn đấy. Kill point 15 tỷ 4 này với sức mạnh tối đa rất là cao, 301 triệu, một big boss nhá. Avatar là lữ bố đúng không? Nhìn cũng rất là ngầu. Nhưng mà hình như ông này là Ả Rập anh em ạ. Kiểu để avatar lữ bố với người Ả Rập trông kiểu nó không liên quan mấy nhở. Và đây là chỉ số của nick vào thời điểm đó. Sức mạnh tối đa là 488 triệu này, chết là 79 triệu nha. Thu hợp tài nguyên 11 tỷ 8 và hỗ trợ tài nguyên là 30 tỷ. Hiện tại thì điểm khác biệt đầu tiên của nick Ahmad Aziz so với thời điểm cách đây 3 năm ấy, đó là cái tên đã được viết caps lock nha. Có lẽ là thể hiện lên cái độ nghiêm trọng của cái tên này đúng không? Avatar cũng được đổi từ một chiến thần lữ bố sang một chiến thần duyệt quỷ, đó là Zorichi nha anh em. Sức mạnh còn 142 triệu thôi, nhưng mà điểm tiêu diệt thì đang nằm trong top 10 của game hiện tại luôn, là 88 tỷ 5. Thật sự là Ahmad Aziz duy trì phong độ qua từng đấy năm quá là đỉnh cao luôn anh em. Về phần thông tin thêm thì sức mạnh tối đa cũng không có thay đổi gì này, nhưng mà chết cũng tăng lên rất là nhiều ha. Các bot chết nhiều lính thật sự luôn, 243 triệu lính death tới từ vị trí của Ahmad Aziz. Về Ahmad Aziz thì quá là chiến rồi. Các bạn cứ hình dung xem là đã 3 năm rồi đúng không? Rất nhiều cái tên hiện tại là không còn xuất hiện ở trong top 10 kill point của game nữa. Thậm chí là nhiều người đã bán nick nghỉ game rồi, nhưng Ahmad Aziz vẫn chơi và vẫn duy trì phong độ cực kỳ đỉnh cao nha. Thật sự là tuyệt vời luôn. 960 sở hữu rất là nhiều bot khủng của game nha anh em.
Rồi và nhắc đến lão tướng thì không thể thiếu 33 được anh em ạ. 33 TC Atatürk lại thêm một lão tướng nữa. 33 với Ahmad Aziz đúng là kiểu xong lão tướng của game đúng không? Vào thời điểm này thì 33 có lượng tiêu diệt là 15 tỷ 6 nha, với sức mạnh là 1 tỷ 1. Một cái điều thú vị về cái lượng sức mạnh của 33 ấy, đó chính là 33 thì không phải là người chơi có cái lượng bao cao nhất game, không phải là người chơi có lượng kill point cao nhất game. Đấy, có thể là người chơi có chuỗi thua KVK nhiều nhất game, nhưng mà có một cái kỷ lục của 33 mà rất khó để anh em có thể xô đổ được. Đó chính là 33 là người đầu tiên đạt đến cái đơn vị là tỷ sức mạnh trong tựa game Rise Kingdom nha. Khi mà anh em chơi game ấy thì anh em đều thấy là 100 triệu sức mạnh, 200 triệu sức mạnh đã quá nhiều đúng không? Nhưng mà vào thời điểm đó thì 33 đã bung lên 1 tỷ điểm sức mạnh. Hiện tại thì chúng ta đã có hai cha con bot Nga lên hơn 2 tỷ điểm rồi đó. Nhưng mà quay trở lại cái thời điểm năm 2021 ấy, thì thật sự một người chơi mà đầu tư cái lượng tiền lớn như vậy, kiểu như là luyện thừa lính luôn đấy, thì 33 vẫn thật sự là một huyền thoại làng Rock nha. Ở đây các bạn cũng có thể thấy luôn là sức mạnh của 33 tối đa lên tới là 1 tỷ 235 triệu này, và chết là 104 triệu lính nhá. Và đây là tài khoản hiện tại của 33TC Atatürk nha anh em. Điểm tiêu diệt đã là 78 tỷ nha. Như vậy thì trước đây thì kill point cao hơn Ahmad Aziz, nhưng mà bây giờ thì thua Ahmad Aziz mất 10 tỷ điểm tiêu diệt rồi. Và sức mạnh vẫn là trên 1 tỷ điểm sức mạnh. Hiện tại thì 33 đang ở Kingdom 1365 nhá. Mùa này 1365 đang đánh OL cũng rất là tốt. Đấy, quà 48 sức mạnh 18 tỷ 1 rồi. Vào đến chung kết rồi nha. Chung kết sẽ là chơi ST đánh với 93T. Không biết là 33 có trong team OL của phía 1365 hay không nữa. Về phần thông tin thêm thì sức mạnh tối đa đã tăng lên so với thời điểm cách đây 3 năm rồi. Đó là lên tới là 1 tỷ 302 nha. Con số chết thì vẫn rất là khủng bố luôn. Chết là 383 triệu nha các bạn. Thu hợp tài nguyên thì chỉ có 13 tỷ 2 thôi. Nói chung là dù ai nói gì đi nữa ấy, thì mình vẫn nghĩ 33 là một lão tướng và là một huyền thoại thật sự của làng Rock luôn đấy. 33 và Ahmad Aziz đúng là hai ông nạp nhiều tiền mà chơi bền thật, chơi mấy năm rồi mà vẫn duy trì được phong độ đỉnh cao luôn đấy. Rồi cái deck tiếp theo của chúng ta chính là Goodfather 1556 nha các bạn. Đây có thể nói là vị thủ lĩnh của 1556 sau khi mà giành chiến thắng trước 1612 của Bot Phở ấy, thì Bot Phở cũng bay về 1556 luôn, và cùng Goodfather xây dựng 1556 trở thành một trong những kingdom mạnh nhất Rise Kingdom vào cái thời điểm 2021. Sức mạnh tối đa là 470 triệu nha, với điểm tiêu diệt là 16 tỷ 4. Đây là chỉ số death vào thời điểm đó là 65 triệu nha, và sức mạnh cao nhất là 471 triệu. Hiện tại nick của Goodfather ở trong game ấy đã được sở hữu bởi một người chơi khác tên là SEB nha. Nick này nếu mình không nhầm thì mùa trước đang còn ở 1606 đấy, nhưng mà mùa này thì đã bay sang 2889 rồi. Đó, sức mạnh là 152 triệu với điểm tiêu diệt là 65 tỷ 8. Tuy nhiên thì vào thời điểm Goodfather nghỉ game ấy, thì cái nick này kill point khá là cao rồi, không nhớ là bao nhiêu nhá. Thông tin thêm này, sức mạnh tối đa 512 triệu và chết là 222 triệu. Như vậy là nick cũng cải thiện rất là nhiều. Đấy, tuy nhiên thì Goodfather nghỉ game cũng lâu rồi anh em ạ. Nó cái nick này mình không biết là đánh có lên được thêm bao nhiêu kill point với bao nhiêu death hay không. Nhưng mà đây vẫn là một trong những huyền thoại của game. Đấy, bây giờ là đang ở Kingdom 2889, liên minh là 889 nha, sức mạnh là 11 tỷ 7 này, và quà liên minh 32. Ở 1606 đang ngon mà bay về bên này ta. Bên này thì có không nào? Bay về bên này chơi với ai ta? Nhìn tên cũng khá là nhiều cái tên lạ. Mình không biết về Kingdom 2889 lắm, nhưng mà ấn vào thấy SVIP tím rịm anh em. Đúng là kiểu mấy ông bot ấy chơi kiểu không phụ thuộc vào người khác lắm. Các ông thích bay đi đâu thì bay thôi à. Tài khoản tiếp theo chúng ta có đó chính là Minjong nha anh em. Tại sao mình lại biết đọc cái tên này? Tại vì cách đây cũng mấy năm ấy mình cũng làm video về ông này rồi. Nếu mình không nhớ không nhầm thì cái đầm 1092 thì phải. Ông này có một cái đặc điểm thú vị ấy, đó là thời đấy mình nghe là kingdom nào yếu là ông này hay nhập cư đến, xong kiểu giúp người ta đánh để lấy kinh các thứ đấy, đại loại vậy, giống kiểu như là một lính đánh thuê ấy. Nó kill point thời điểm đó rất là cao ha, 16 tỷ 7 vào thời điểm đó là top của game rồi các bạn. Với sức mạnh là 12 triệu 5. Đây là chỉ số death của nick. Thì các bạn thấy là death là 25 triệu 1. Thì nãy giờ thì có lẽ là cái nick này là có cái chỉ số death và sức mạnh tối đa là khiêm tốn nhất. Nhưng mà kill point thì cũng là cái kill point cao top đầu game thời điểm đó. Đương nhiên thì kill point nó phải tới từ việc là đối thủ của anh ta là ai nữa. Ngày xưa thì mình nhớ là cái nick này cũng có livestream đấy. Mình nhớ là ông này đánh bằng iPad. Hiện tại thì mình cũng không biết là còn làm không. Tại vì đợt cuối cùng mình theo dõi cách đây cũng mấy năm rồi. Mình nghĩ là chắc có khi nghỉ game rồi đấy. Cũng là một huyền thoại của game mà cũng nghỉ ngang rồi, tiếc thật sự. Để chúng ta xem là trong game hiện tại ông này như nào nhá. Hiện tại nick của Minjong trong game đang tên là X51 nha. Và cái nick này thì đang ở Kingdom 3308 luôn. Cũng đã lên SVIP rồi với điểm tiêu diệt là 37 tỷ 5 nha. Về chỉ số thì chết cũng là 59 triệu này. Và sức mạnh tối đa
cũng không có thay đổi gì so với cách đây 3 năm. Tức là những cái người chủ mới ấy, người ta cũng không có nạp để người ta luyện lên PAO quá nhiều, mà người ta sẽ chỉ lấy speed để người ta đánh, lấy điểm tiêu diệt thôi. Thì hiện tại 3308 vẫn đang trong KVK với 2377. Tuy nhiên thì chắc là phải chờ đến lúc nào mà 3 đánh 1 thì chúng ta sẽ có nhiều cái diễn biến hơn. Hôm trước mình xem KVK hình như mình cũng thấy cái tên X51 ở trên đồng đấy. Có vẻ như là tất cả những cái tài khoản mà chúng ta xem ấy thì các bot đều vẫn đang duy trì chơi những tài khoản đó nha. Chỉ có chăng là đổi sang chủ mới thôi. Tiếp theo chúng ta có là TSNMF với cái liên minh là PK. Thì nếu mà các bạn nghe PK thấy quen ấy, thì hồi nãy chúng ta vừa xem một nick ở Kingdom 1029 đúng không? Thì đó chính là cái team của TSNMF. Thì đây là một cái team cũng gọi là lính đánh thuê ở trong game đấy. Cái team TSN là người ta hay bay đến những Kingdom để đánh, nói chung là bay theo nhóm. Ông này cũng từng giữ kỷ lục là người chơi có lượng death cao nhất game. Đấy, sức mạnh tối đa rất là khủng bố nhá, 451 triệu. Và ngay vào thời điểm đó thôi thì các bạn thấy là MF đã death lên tới là 161 triệu với sức mạnh cao nhất là 603 triệu. Đấy, cùng xem MF hiện tại trong game như thế nào. Đây thì nick của MF hiện tại trong game là đang của Fluffy Pony phía 1606 luôn. Sức mạnh hiện tại là 384 triệu nha, với điểm tiêu diệt cũng rất cao, lại tiếp tục là top game luôn, 71 tỷ điểm nha anh em. Và về phần thông tin thêm thì sức mạnh tối đa thậm chí lên tới là 824 triệu. Nhưng mà thú thật là mình cũng không nhớ là MF luyện lên hay là ông Fluffy Pony này luyện lên. Tại ông này cũng là một big boss của game. Đó, con số chết thì vẫn rất là lớn, 435 triệu lính chết. Mà đương nhiên thì các boss chết thì cũng toàn chết T5 thôi. Nếu mà cái lượng lính này mà không chết đi ấy, thì có lẽ là mấy nick này cũng phải trên 1 tỷ sức mạnh, có khi lên tầm 1,5 tỷ sức mạnh rồi không biết chừng. Nick của boss lớn xong lại được truyền cho một boss khác cũng lớn ấy, thành ra là nhìn người ta cày chỉ số đã thật sự anh em. Và ở đây thì chúng ta sẽ còn một tài khoản cuối cùng nữa, cũng là một tài khoản cũng rất quen thuộc với mình. Đó chính là bot rùa của 1545 nha, là cái Kingdom cũng khởi nguồn của Rock F2P luôn đấy. Thì hồi đấy thì bot rùa đổi sang tên là Riot Farmer, cầm kinh của 1545 với điểm tiêu diệt là 18,6 tỷ. Đó, sức mạnh là 136 triệu. Ở đây các bạn cũng thấy chỉ số luôn, đó là sức mạnh tối đa 203 triệu nha. Với death thời điểm đó là 60 triệu lính, đấy cũng là một bot rất là lớn. Tính ra thời điểm đấy được chung clan với bot rùa là tôi cũng là đi theo bot đấy chứ. Để xem bot rùa hiện tại như nào nhá anh em. Thì hiện tại bot rùa thì vẫn ở 1545 nhá. Và tên thì được đổi lại như tên cũ rồi này. Cũng có SVIP với điểm tiêu diệt là 30,7 tỷ nha. Sức mạnh là 119 triệu. Và thông tin thêm thì death là 95 triệu này, sức mạnh tối đa là 203 triệu. Như vậy thì nick bot rùa cũng không tăng tiến quá nhiều nếu mà chúng ta so với thời điểm năm 2021 đúng không? Cái lượng chỉ số chết cũng rất là thấp. Thì có lẽ là bot cũng gọi là chán game từ lâu rồi anh em ạ. Tại vì cái thời điểm mình ở 1545 ấy thì các bot cũng nạp rương khá là ít. Đó, các bot gần như là chỉ chơi gọi là duy trì thôi, chứ còn KVK nạp 2 rương vàng đấy để lấy xuyên sơn các thứ, chứ còn gần như cũng ít xả rương lắm. Cái thời mà mình mới ở 1545 mình vào VCR ấy thì gần như là ngày nào bot cũng mua cái gói trang bị cả. Đấy là ngày nào cũng có ít nhất là 1 rương vàng, 1-2 rương vàng cho các bot. Nhờ về sau thì các bot cũng chán, các bot cũng không chơi nhiều ấy, nên là nick cũng bỏ bê hết anh em. Thì cái nick này tính ra là bây giờ là tăng tiến cũng chậm đấy, nhưng mà có cái là vẫn có SVIP ở nguyên 1545 thôi, tức là cũng không phải là hit rương gì đâu. Đây là bot nạp tiền là SVIP anh em. Thực sự đó là một tài khoản mình nghĩ là cũng rất là khủng. Ngoài ra cái tài khoản này thì cũng có nhiều kỷ niệm với mình. Tại vì ngày xưa 1545 thì thời đấy còn nông dân đúng không, farmer. Bây giờ vẫn nông dân farmer thôi, nhưng mà tự lo được cho bản thân mình. Còn thời đấy thì phải chờ các bot bảo kê với lại cắm chỉ dấu nha anh em. Và video ngày nay của mình đến đây là kết thúc rồi. Không biết là vào cái thời điểm mà anh em chơi Riot Kingdom ấy, có những bot nào lớn và ấn tượng với các bạn? Các bạn có biết hiện tại những bot đó ra sao hay không? Hãy cùng bình luận chia sẻ với bên dưới nha. Mình cũng rất là tò mò luôn. Và chúc các bạn chơi game vui vẻ. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye bye.